tiếng Anh và bản dịch tiếng Việt của câu trả lời. Dưới đây là phần 2. Dịch câu hỏi. The English. Dịch câu trả lời tiếng Việt. Câu hỏi tiếng Anh, bản dịch systems. 41. What is plan 11 in SEAL systems? Plan 11 trong hệ thống SEAL là gì? A line from the pump discharge to the seal chamber for circulation là đường ống dẫn từ đầu xả bơm về buồng seal để tuần hoàn chất lỏng. What is plan body high? Plan body high là gì? It injects clean fluid from an external source to the seal chamber. Cấp chất lỏng sạch từ nguồn ngoài vào buồng seal. What is plan numbly high? Plan numbly high là gì? A buffer fluid system for unpressurized dual seals. Hệ thống chất đệm cho phớt kép không áp lực. 44. What is plan 53A? Plan 53A là gì? A pressurized barrier fluid system for dual seals. Hệ thống chất ngăn có áp cho phớt kép. What is plan 75? Plan 75 là gì? Collects leakage vapor from the seal vent line. Thu hồi hơi rò rỉ từ đường thông hơi của seal. 46. What is plan 76 là gì? Vents leakage gases to a safe location. Dẫn khí rò rỉ đến vị trí an toàn. What is the difference between single and double seals? Sự khác nhau giữa phớt đơn và phớt kép là gì? Single seals have one sealing face. Double seals have two for better containment. Phớt đơn có một cặp mặt làm kín. Phớt kép có hai để tăng khả năng ngăn rò rỉ. 48. What is seal face material? Vật liệu mặt phớt là gì? Common materials are carbon, silicon carbide, and tungsten carbide. Các vật liệu thường dùng là carbon, silicon carbide và tungsten carbide. What is elastomer? Elastomer là gì? A flexible sealing component made from rubber or synthetic material. Là bộ phận làm kín đàn hồi, làm từ cao su hoặc vật liệu tổng hợp. What is a pump shaft? Trục bơm là gì? The rotating element that transmits power to the impeller. Là bộ phận quay truyền công suất đến bánh công tác. What is pump casing? Thân bơm là gì? The outer shell that contains the liquid and pressure. Là vỏ ngoài bao chứa chất lỏng và áp suất. What is a bearing housing? Vỏ ổ bi là gì? The part that supports and encloses the bearings. Là phần đỡ và bao che các ổ bi. What is a diffuser vane? Cánh khuếch tán là gì? Stationary blades that guide fluid and recover pressure. Cánh tĩnh dẫn hướng dòng chảy và thu hồi áp suất. What is stuffing leakage? Raw rỉ ở hộp nhồi là gì? Small fluid leakage through packing needed for cooling and lubrication. Lượng rò nhỏ qua vật liệu chèn, cần thiết để làm mát và bôi trơn. Number what is alignment check? Kiểm tra đồng trục là gì? Ensuring shafts of pump and driver are correctly aligned. Đảm bảo trục bơm và motor được căn đúng. 30. What is base plate grouting? Trám nền bệ bơm là gì? Filling the base plate with grout for stability là việc đổ vữa để cố định và ổn định bệ bơm. What is priming? Mồi bơm là gì? Filling the pump with liquid before starting là nạp đầy chất lỏng vào bơm trước khi khởi động. 58. What is dry running? Operating a pump without liquid, which can damage the seal, là chạy bơm khi không có chất lỏng, có thể gây hỏng phớt. What is seal chamber pressure? Áp suất buồng phớt là gì? The pressure in the area around the mechanical seal, là áp suất tại vùng xung quanh phớt cơ khí. 6. What is seal failure? Hỏng phớt là gì? When the seal can no longer prevent leakage, khi phớt không còn khả năng ngăn rò rỉ. What is vibration monitoring? Giám sát rung động là gì? Measuring pump vibration to detect imbalance or bearing failure. Đo rung động để phát hiện mất cân bằng hoặc hỏng ổ bi. What causes pump vibration? Nguyên nhân gây rung bơm là gì? Misalignment, imbalance, cavitation, or bearing wear. Đố lệch trục, mất cân bằng, xâm thực hoặc mòn ổ bi. What is performance test? Kiểm tra hiệu suất là gì? Testing pump output versus design specifications, là kiểm tra công suất bơm so với thông số thiết kế. What is a curve tolerance? Sai số đường đặc tính là gì? The allowable deviation from the certified performance curve. Mức sai lệch cho phép so với đường đặc tính chuẩn. What is a sump pump? Bơm hố móng là gì? A vertical pump designed to handle fluids below ground level, là bơm trục đứng để hút chất lỏng ở vị trí thấp hơn. 66. What is self-venting? Tự thoát khí. The ability of a pump to release trapped air automatically. Khả năng của bơm tự xả khí mắc kẹt. What is recirculation line?
Đường hồi lưu là gì? A line returning some discharge flow to suction or seal chamber. Đường dẫn một phần lưu lượng xả trở lại đầu hút hoặc buồng Sách phớt. vở. Sách vở 68. What is seal pot? Sách Bình vở chứa chất học. làm kín là gì? A reservoir supplying barrier or buffer fluid to dual seals. Bình chứa cung cấp chất đệm hoặc ngăn cho phớt kép. What is a cooling coil? Ống làm mát là gì? A coil inside the seal pot to reduce fluid temperature. Ống cuộn trong bình phớt để giảm nhiệt độ chất lỏng. What is flushing fluid? Chất rửa là gì? Fluid used to cool, clean, or lubricate the seal. Chất dùng để làm mát, rửa hoặc bôi trơn phớt. What is differential pressure? Chênh áp là gì? The difference between suction and discharge pressures. Sự chênh lệch giữa áp suất đầu hút và đầu xả. What is an orifice? Lỗ tiết lưu là gì? A small restriction to control flow rate or pressure. Là lỗ nhỏ điều chỉnh lưu lượng hoặc áp suất. What is gland plate? Bản ép phớt là gì? A plate compressing packing or holding the mechanical seal. Là tấm ép chặt vật liệu chèn hoặc giữ phớt cơ khí. What is drive collar? Vòng dẫn động là gì? A ring connecting rotating parts of the seal to the shaft. Vòng nối phần quay của phớt với trục. What is seal face distortion? Biến dạng mặt phớt là gì? Warping of seal faces due to heat or pressure. Biến dạng mặt phớt do nhiệt hoặc áp suất. What is seal hang up? Kẹt phớt là gì? When seal faces cannot move freely due to dirt or corrosion. Khi mặt phớt không di chuyển tự do bẩn hoặc ăn mòn. What is back pressure? Áp ngược là gì? Pressure acting in the reverse direction of normal flow. Áp suất tác động ngược hướng dòng chảy. What is suction lift? Chiều cao hút là gì? Vertical distance between fluid source and pump center line. Khoảng cách thẳng đứng giữa nguồn chất lỏng và tâm bơm. Buddy Jean, what is discharge head? Cột áp xả là gì? The vertical height the pump can raise the liquid. Chiều cao mà bơm có thể đẩy chất lỏng lên. Bambury, what is total dynamic động là gì? Sum of suction lift and discharge head plus friction losses. Tổng của cột hút, cột xả và tổn thất ma sát. Damimut, what is static head? Cột áp tĩnh là gì? The height difference between suction and discharge levels. Độ chênh cao giữa mực hút và xả. What is velocity head? Cột áp vận tốc là gì? Energy due to fluid velocity in motion. Năng lượng do vận tốc dòng gây ra. Daiba. What is friction loss? Tổn thất ma sát là gì loss due to friction in pipes and fittings. Mất áp do ma sát trong ống và phụ kiện. What is pump capacity? Lưu lượng bơm là gì? The volume of fluid a pump can move per unit time. Thể tích chất lỏng mà bơm di chuyển trong một đơn vị thời gian. What is shut-off head? Cột áp ngừng dòng là gì? The maximum head at zero flow. Cột áp tối đa khi lưu lượng bằng không. What is operating range? Phạm vi hoạt động là gì? Gần xong rồi. The flow range where the pump runs efficiently. Khoảng lưu lượng mà bơm hoạt động hiệu quả. What is overloading? Quá tải là gì? When power consumption exceeds motor rating. Khi công suất tiêu thụ vượt quá công suất motor. What is a relief valve? Van an toàn là gì? A valve that opens to release pressure if it becomes excessive. Van mở ra để xả áp khi áp suất vượt mức. What is air binding? Kẹt khí là gì? Air trapped in the pump preventing normal operation. Không khí bị kẹt trong bơm làm bơm không hoạt động đúng. What is seal flush plan selection based on? Việc chọn plan rửa phớt dựa trên yếu tố nào? It depends on fluid type, temperature, and pressure. Dựa vào loại chất lỏng, nhiệt độ và áp suất. What is mechanical seal leakage rate? Tỷ lệ rò rỉ của phớt cơ khí là gì? The amount of fluid passing through the sealing faces. Lượng chất lỏng rò qua mặt làm kín. Die-high, what is shaft deflection? Độ lệch trục là gì? The bending of the shaft under load. Sự uốn cong của trục khi chịu tải. What is pump startup procedure? Quy trình khởi động bơm là gì? Check alignment, open suction valve, close discharge, then start pump. Kiểm tra đồng trục, mở van hút, đóng van xả rồi khởi động bơm. What is pump shutdown procedure? Quy trình dừng bơm là gì? Close discharge valve slowly, then stop motor. Đóng từ từ van xả rồi tắt motor. What is wear ring? Vòng chống mòn là gì? Replaceable ring minimizing wear between impeller and casing. Vòng thay thế giúp giảm mòn giữa bánh công tác và thân bơm. What is dynamic balancing? Cân bằng động là gì?
Process of adjusting rotating parts to reduce vibration. Quá trình điều chỉnh bộ phận quay để giảm drone system. Hệ thống hỗ trợ phớt là gì? Auxiliary equipment that maintains seal performance. Thiết bị phụ trợ giúp phớt hoạt động ổn định. What is seal cooling system? Hệ thống làm mát phớt là gì? Circulates cooling fluid around seal faces. Tuần hoàn chất làm mát quanh mặt phớt. What is pump duty point? Điểm làm việc của bơm là gì? The intersection of pump and system curves. Giao điểm giữa đường đặc tính bơm và hệ thống. What is pump reliability? Độ tin cậy của bơm là gì? The ability of the pump to operate continuously without failure. Khả năng hoạt động liên tục mà không hỏng hóc. Bạn có muốn tôi tạo file Excel.x